Hôm nay Sokla một mình lên núi hái trái cây dại. Cô gặp một cây táo sai chĩu quả và mang về cả một túi vải đầy táo để về nhà chia sẻ cùng các con. Sáng hôm đó, Sokla dặn Zara và Fatima đừng chạy lung tung, trông coi kỹ đàn gia súc trong nhà. Cô chuẩn bị ra bờ sông một chuyến, xem có thể tìm được chút trái cây dại mang về hay không. Hôm nay Zainab, Hossein và Yasin đều đã đi học. Ngôi nhà vì thế trở nên yên ắng lạ thường. Những lần đi hái trái trước đây, luôn có các con đi cùng. Còn lần này, Sokla chỉ có thể một mình bước lên con đường núi. Cô men theo đường đi đến bờ sông. Theo kinh nghiệm trước đây, những khu vực gần bờ sông, nhiều nắng và đất đai ẩm ướt, thường hay mọc lên các cây trái dại. Giờ đây cô tìm kiếm rất cẩn thận, sợ bỏ sót bất kỳ cây nhỏ nào đang chĩu quả. Sokla lúc này đã sang tới bờ bên kia con sông, địa hình bên này thoáng đãng hơn, cũng dễ tìm thấy cây trái dại hơn. Cô mong rằng hôm nay sẽ có một vụ thu hoạch tốt, mang về cho các con ăn đỡ thèm. Đi được một lúc, con đường núi phía trước ngày càng hẹp lại. Chẳng mấy chốc lại men tới bờ sông. Nước sông nơi đây trong vắt nhìn thấy đáy. Dưới ánh nắng phản chiếu sắc xanh biếc, có thể thấy rõ từng đàn cá nhỏ nhàn nhã bơi lội trong làn nước. Sokla dừng bước, ngắm nhìn khung cảnh trước mắt. Trên gương mặt nở ra nụ cười vui mừng. Cô khẽ lẩm nhẩm, cảm tạ Allah đã ban cho chúng con tất cả những ân huệ này. Cá ở đây nhiều đến kinh ngạc, bơi dày đặc trong làn nước, gần như phủ kín cả khúc sông. Sokla không khỏi cảm thán, nếu hôm nay mang theo lưới cá, chỉ cần quăng một cái chắc chắn sẽ thu về đầy ắp. Điều này cũng phần nào lý giải rằng vì sao những lần trước họ ra sông bắt cá, luôn có thể dễ dàng bắt được cá, gần như không cần kỹ thuật quăng lưới chuẩn chỉnh. Chỉ cần vung lưới đại một cái là cũng trúng mấy con cá kém may mắn. Lúc này Sokla lấy ra từ trong túi vài chiếc bánh mỏng cô mang theo, chuẩn bị xé thành từng mẩu nhỏ ném xuống sông cho cá ăn. Cô mong rằng đợi những con cá này lớn thêm chút nữa, sau này có thể quay lại đây để đánh bắt. Con sông này trông không quá sâu, dòng nước cũng chảy rất hiền hòa, hầu như không thấy gợn sóng rõ rệt. Mặt nước như một tấm gương ngọc bích, lặng lẽ nằm giữa thung lũng núi non. Giờ đã là cuối tháng 10. Vùng núi phía tây Iran đã bước vào cuối thu. Nhiệt độ giảm xuống, nhiều đỉnh núi cao lại bắt đầu tích tuyết dày. Vào thời điểm này, các con sông tất nhiên có lượng nước ít hơn nhiều so với mùa xuân hè. Dòng chảy cũng chậm hơn, nhiều đoạn sông thậm chí tạo thành bãi nước nông tĩnh lặng, hoặc những vũng nước nhỏ. Sokla lại đứng dậy, tiếp tục men theo bờ sông đi về phía trước. Chưa đi được bao xa, cô đã nhìn thấy trên một bụi cây kết đầy những quả nhỏ đỏ au, lấp lánh dưới ánh nắng. Những quả này tròn trịa, căng mọng, màu sắc rực rỡ, là một loại táo gai rừng bản địa, có vị chua ngọt dễ ăn, là một trong những loại quả được người dân địa phương hái nhiều nhất vào mùa thu. Sokla giới thiệu rằng ở vùng núi nơi họ sinh sống có hai loại táo gai rừng, một loại có màu vàng, loại còn lại chính là loại màu đỏ cô đang cầm, thường phải đến cuối thu mới chín hoàn toàn. Sau một hồi bận rộn, Sokla từ trên cành hái xuống 2 nắm táo gai đỏ au. Phần còn lại cô để dành cho người khác hoặc chim rừng. Mang chừng ấy quả về, chỉ cần để bọn trẻ nếm thử là đủ. Phía trước, cô lại nhìn đàn cá dưới sông, không kìm được mà thở dài thêm lần nữa. Giá như hôm nay có mang theo lưới đánh cá thì tốt biết mấy. Cá thì đang ở ngay dưới chân. Trong ánh mắt cô ánh lên chút luyến tiếc. Mang theo sự tiếc nuối, cô tiếp tục bước về phía trước đi tìm những loại quả rừng trên núi. Chưa đi được bao xa, Sokla lại phát hiện ra một cây quả dại khác. Giữa tán lá treo lủng lẳng những quả nhỏ. Không phải loại táo gai vừa nhắc tới, mà là một loại quả rừng khác. Sokla giới thiệu loại quả này còn ngon hơn cả táo gai, và lại vô cùng hiếm. Ăn vào rất ngọt. Nhiều quả trên cây đã bị mổ vỡ. Rõ ràng chim rừng đã nhanh chân hơn cô. Những quả còn lại đã không còn nhiều. Chẳng mấy chốc Sokla đã hái hết số quả nhỏ, rồi tiếp tục đi lên phía trên. Không lâu sau, cô đến trước một mạch nước. Đây là một suối nước núi cổ,
Dòng nước trong vắt từ khe đá chảy mạnh ra theo đường ống dẫn. Sokla quyết định dừng lại uống vài ngụm nước, rửa mặt để xua tan mệt mỏi dọc đường. Sau chốc lát nghỉ ngơi, Sokla lại quay trở về bờ sông. Dưới chân là một vùng đất ẩm. Cô phát hiện một loại rau dại quen thuộc và dự định hái mang về. Cô giải thích rằng loại rau này rửa sạch có thể trộn ăn hoặc kẹp chung với bánh mỏng. Người dân địa phương thường xem đây là một loại rau. Loại cây này có tên là cải song, là một loại rau dại có sức sống cực kỳ mạnh mẽ, chỉ có thể sinh trưởng trong dòng nước. Bộ rễ gặp nước là phát triển rất nhanh. Quanh năm đều có thể thấy những lá xanh mướt. Khi ăn có vị tươi mát, hơi cay nhẹ và thoang thoảng vị đắng. Ở khu vực Trung Đông, người ta thường dùng nó làm rau trộn salad hoặc ăn trực tiếp cùng bánh mì dẹt để giải ngấy, kích thích vị giác. Còn tại Trung Quốc, cải song có một cái tên quen thuộc hơn là rau xà lách song. Sau khi rửa sạch rau dại, cô cho vào túi vải, rồi chuẩn bị sang bờ sông bên kia để nhặt thêm một ít củi khô. Ở đây có rất nhiều gỗ khô nên không lo thiếu củi đốt. Trên suốt quãng đường đi, Sokla cảm thấy cơ thể đã có phần mệt mỏi và cũng bắt đầu đói bụng. Đã đến lúc tìm một chỗ bằng phẳng, nhóm một đống lửa, pha một ấm trà, rồi ăn chút gì đó để hồi phục thể lực. Sau khi lửa đã bùng lên, Sokla cầm theo ấm nước đi về phía tây để lấy nước. Nguồn nước này đến từ mạch suối trong núi, lạnh buốt và trong vắt. Với cô mà nói, đây chính là món quà thuần khiết nhất từ thiên nhiên. Không lâu sau, nước trên bếp lửa trong ấm đã bắt đầu sôi ủng ục. Hơi nóng bốc lên nghi ngút. Sokla cho lá trà vào nước. Tiếp theo đó, cô lấy ra vài quả cà chua mang theo bên mình, rửa sạch rồi chuẩn bị đem nướng ăn. Trong lúc chờ cà chua nướng, Sokla rót 2 tách trà nóng, chuẩn bị cùng người quay phim thưởng thức. Hai người cứ thế ngồi bên bếp lửa, hướng mắt về thung lũng và dòng suối phía xa, chậm rãi nhấp từng ngụm trà nóng. Chỉ một lúc sau, cà chua đã được nướng xém nhẹ. Hương thơm đậm đà lan tỏa khắp không gian, bữa trưa cũng theo đó mà bắt đầu. Nguyên liệu hôm nay rất đơn giản. Cà chua ăn cùng với rau dại vừa hái, cuộn lại trong bánh mỏng, cắn một miếng. Vị chua ngọt của cà chua nướng hòa cùng hương rau rừng tan ra trong khoang miệng. Đó chính là hương vị thuần khiết nhất của thiên nhiên. Cà chua nướng là một trong những linh hồn của ẩm thực nướng Iran. Chỉ cần ăn cùng rau rừng và một tách trà nóng là đã có một bữa trưa thư thái giữa núi rừng. Tiếp theo, máy quay dần dần nâng cao, chuyển sang góc nhìn từ flycam, từ trên cao nhìn xuống, toàn cảnh hùng vĩ của dãy núi Zagros. Dãy núi này trải dài hơn 1.500 km, bắt đầu từ khu vực đông nam Thổ Nhĩ Kỳ và kéo dài tới bờ bắc của vịnh Ba Tư, là một trong những dãy núi quan trọng nhất của Iran, cũng là cái nôi của nền văn minh Ba Tư. Thế giới của dãy Zagros vừa rộng lớn vừa hoang vắng, nhưng lại tràn đầy sức mạnh. Nơi đây vừa là kỳ tích của thiên nhiên, vừa là minh chứng cho sự gắn bó sinh tồn giữa con người và đất mẹ. Sau bữa trưa, Sokla đeo túi vải lên lưng và tiếp tục lên đường. Cô cần băng qua bờ sông bên kia. Đi được một quãng, cô nhìn thấy phía trước là một rừng cây óc chó. Nhưng thời điểm đến đã hơi muộn. Óc chó đã bị người ta hái sạch từ trước. Lá trên cành đã bắt đầu úa vàng. Cô chậm rãi tìm kiếm dưới mặt đất, vẫn còn rải rác vài quả óc chó rụng lại. Những quả óc chó này đã được hong khô tự nhiên. Vừa nhặt, cô vừa tự nói một mình, nhặt được chừng này cũng đã rất tốt rồi. Khu vườn cây này thực ra là đất của người dân địa phương. Sokla đã xin phép chủ vườn, rồi mới vào đây. Dù không hái được óc chó, nhưng chẳng mấy chốc cô nhìn thấy phía trước còn có cây táo. Trên cành treo đầy từng quả một, màu sắc đã ngả vàng. Những quả táo này đã chín hoàn toàn. Điều đó khiến Sokla vô cùng vui mừng. Cô bắt đầu hái những quả táo ấy.
cuối cùng cũng có thể mang về cho các con. Những loại quả chúng yêu thích. Vì quả quá nhiều, hái từng quả thì khá mất công, cô liền trực tiếp rung lắc thân cây. Chỉ nghe vài tiếng bộp bộp vang lên, những quả táo tròn trịa lần lượt rơi khỏi cành. Cuối cùng cô thong thả nhặt lại những quả rơi dưới đất. Hôm nay vận may của cô khá tốt, lại có thể mang về đầy túi. Chẳng mấy chốc cây táo này đã được Sokla hái sạch hoàn toàn. Trong khu vườn này vẫn còn rất nhiều cây táo khác, một mình cô thì không thể hái hết được. Cô tiếp tục sang hái cây tiếp theo. Những quả táo này khác với táo thường thấy, màu sắc nhạt hơn, phảng phất ánh vàng dịu. Đây là một giống táo cổ trong vùng núi. Vỏ mỏng, hương thơm đậm, vị giòn và ngọt. Ở những vùng núi của Iran, những vườn cây như thế này có rất nhiều, đều là hoa trái do người dân tự trồng. Sản lượng cũng khá cao, nhưng vì địa hình nơi đây hẻo lánh, giao thông lại bất tiện, nên việc thu hái và vận chuyển vô cùng khó khăn. Hơn nữa người dân nơi đây, phần lớn chỉ trồng để gia đình dùng hoặc để phơi khô dự trữ. Vì vậy dù trái cây đã chín, cũng thường không được thu hoạch kịp thời. Khu vườn giữa núi trước mắt này là điển hình cho cảnh nhiều cây ít người. Khi trái cây vào mùa chín, nếu trong nhà không có thêm lao động, nhiều quả chỉ có thể để tự nhiên treo trên cành, cho đến khi bị gió thổi rơi xuống, thậm chí là thối rữa ngay dưới gốc. Đối với họ, điều đó không được xem là lãng phí, mà là để lại cho chim muông trong núi và thú rừng như một vòng tuần hoàn tự nhiên. Hôm nay Sokla hái được nhiều như vậy là nhờ có sự cho phép của chủ vườn. Vì hiện giờ những cây này cũng không có ai thu hoạch, nên họ đồng ý cho cô hái mang về một ít. Chẳng mấy chốc cô lại hái thêm vài rổ táo. Chiếc túi ngày càng căng phồng. Có những quả tươi mới, căng mọng, cũng có những quả vỏ đã khô nhăn lại. Có quả còn xuất hiện những đốm đen. Cây ăn quả trong núi vì không được chăm sóc, nên sau khi trái chín thường treo trên cây rất lâu. Bị nắng gắt thiêu đốt, bị gió thổi lâu ngày rồi dần dần hư hỏng. Để xem nào. Sokla bận rộn trong vườn táo suốt một lúc lâu, cuối cùng cũng chất đầy chiếc túi vải, trông nặng trĩu trên lưng, như món quà mộc mạc nhất của mùa thu. Tiếp theo, cô sẽ mang theo túi táo vàng ươm này, lên đường trở về nhà. Cô kịp trở về nhà trước khi mặt trời lặn. Zara và Fatima đang ngoan ngoãn chờ mẹ ở nhà. Sokla vừa mới về tới, Fatima đã háo hức không chờ nổi, muốn xem mẹ mang về những loại quả rừng gì. Sokla lấy từ trong túi ra một nắm táo gai đưa cho Fatima, phần còn lại chia cho Zara, vẫn để dành một ít cho Hossein và Yasin. Sau đó cô đổ táo ra chiếc mâm. Bên trong còn lẫn vài quả óc chó. Chuyến hái lượm hôm nay mang lại niềm vui trọn vẹn. Dù đã phải băng núi lội suối, nhưng mang được mâm trái cây này về, với cô đã là phần thưởng lớn nhất. Lũ trẻ lại được ăn trái cây tươi ngon, cuộc sống cũng vì thế mà ngọt ngào hơn đôi chút. Cô đập vỡ một quả óc chó, chuẩn bị nếm thử hương vị. Trong khoảng thời gian gần đây, ngôi nhà mới của gia đình Sokla cuối cùng cũng đã hoàn thành. Chồng cô trở về ở nhà vài ngày. Sau khi hoàn thiện căn nhà lại tiếp tục đi làm xa, kiếm tiền sinh hoạt và học phí cho các con. Sokla rửa sạch táo xong, rồi cùng các con chia sẻ hương vị của mùa thu. Mâm táo này đủ để cả nhà ăn trong nhiều ngày, cũng đủ để mùa thu này lưu lại những ký ức ngọt ngào.